Lưu ý khi chọn đồ dùng ăn dặm cho con. Đầu tiên, cái mình quan tâm nhất đó chính là chất liệu. Hồi em bé nhà mình mới bắt đầu ăn dặm thì mình cũng mua các loại bát sứ đầy màu sắc nhưng rất dễ vỡ. Sau đó mình nhận ra chỉ có khay ăn dặm làm từ silicone mới là chân ái. Nếu như các mẹ để ý sẽ thấy dụng cụ ăn dặm của mini nhà mình, từ bát, khay ăn đến yếm, thìa nĩa và cả ly uống nước đều từ silicone. Và mình đã lựa chọn set ăn dặm silicone của nhà Chippy Co giữa vô vàn các sản phẩm khác vì đảm bảo yêu cầu về tiêu chuẩn an toàn quốc tế ASTM, làm từ silicone nguyên khối, không chứa BPA, đỡ hút chân cong, siêu chắc chắn, sẽ không lo con ném hay làm rơi nữa, chịu được nhiệt độ cao nên có thể an tâm khi cho vào máy tiệt trùng, máy rửa chén. Có nhiều màu sắc khác nhau cho mẹ tha hồ lựa chọn. Vậy nên mẹ nào còn đang băn khoăn không biết chọn loại nào cho con thì có thể tham khảo thử set dụng cụ ăn dặm Chippy Co này nhé.